Người sau khi xem video Secret vẽ tranh cùng chủ nhân sẽ tưởng rằng nó là một chú chó Border Collie. Thật ra nó là chó chăn cừu Úc. Điểm khác biệt duy nhất với Collie là chúng biết bảo vệ chủ nhân, trung thành và hiền lành, nhưng lại không thông minh bằng Collie. Bởi vì chủ nhân của nó, Mary, bị mắc bệnh trầm cảm, nên khi Mary vẽ tranh, Secret sẽ luôn ở bên cạnh cô ấy. Về sau, Mary bắt đầu dạy cho Secret vẽ tranh. Secret thông minh, mỗi nét bút đều khiến Mary vô cùng ngạc nhiên. Mary sẽ dựa vào nét bút của Secret để cùng nhau hoàn thành bức tranh. Lâu dần, Secret có thể tự mình vẽ tranh. Từng dãy núi, đám mây, mặt trời trong bức tranh đều là những ký ức cùng với chủ nhân. Hóa ra, nó vẫn nhớ kỷ niệm tập yoga cùng chủ nhân vào buổi chiều hoàng hôn. Khi Secret quên mất động tác tiếp theo, nó sẽ lén lút nhìn sang chủ nhân để học theo. Khi chủ nhân cảm thấy bí bách vì căn bệnh trầm cảm, nó sẽ vẽ bức tranh bông hoa để tặng chủ nhân, muốn giúp chủ nhân cảm thấy vui vẻ trở lại. Một bức không đủ thì sẽ vẽ tiếp bức nữa. Một chú chó tham ăn như nó, dưới sự dạy dỗ của chủ nhân, còn biết cách tự mở tủ lạnh chuẩn bị đồ ăn ngon cho mình. Sau khi làm rối tung mọi thứ lên, nó biết chủ nhân sẽ dọn dẹp, sẽ giả bộ dùng máy hút bụi để chọc cho chủ nhân vui vẻ. Cứ như vậy, họ đã trải qua 7 năm bên nhau. Với sự đồng hành của Secret, căn bệnh trầm cảm của Mary đã hoàn toàn bình phục. Nhưng cũng trong năm này, Secret đã qua đời vì bệnh ung thư. Cư dân mạng nói rằng sứ mệnh của nó đã hoàn thành, nên nó đã trở về thế giới bên kia, chờ đợi sứ mệnh tiếp theo. Tình yêu bị núi sông cách trở, có thể san bằng cả núi sông. Ông lão Vicky nhặt được một con cò trắng bị thương bởi súng săn và đặt tên cho nó là Malena. Dưới sự chăm sóc tận tình của ông lão, vết thương của Malena nhanh chóng hồi phục. Nhưng sau đó ông lão lại phát hiện cánh của Malena bị thương quá nặng và không thể bay được nữa, nên Malena đã ở lại, bắt đầu sống cùng ông lão. Một người một chim cứ như vậy trải qua 8 năm bình yên bên nhau. Tuy nhiên, mọi chuyện bắt đầu thay đổi khi có sự xuất hiện của một con cò đực màu trắng. Nó đem cá đến cho Malena thay cho ông lão. Suốt ngày ở bên cạnh Malena, ông lão nhận ra Malena đã yêu rồi. Thế là, ông lão đã xây cho chúng một cái tổ lớn hơn để làm phòng cưới và đặt tên cho con đực là Klepetan. Rất nhanh, Malena và Klepetan đã có con. Ông lão cứ tưởng Malena sẽ mãi hạnh phúc thế này, nhưng Klepetan đã đưa những đứa con bay đi, chỉ còn lại mình Malena, cô đơn trên mái nhà. Ông lão rất tức giận, không ngờ Klepetan lại là một kẻ xấu xa như vậy. Nhưng vào tháng 3 năm sau, một bóng dáng quen thuộc cắt ngang bầu trời. Klepetan đã trở lại, thì ra cò trắng là loài chim di cư, phải di cư đến Nam Phi hàng năm để vượt qua mùa đông, tìm bạn đời mới để sinh sản trong năm tới. Nhưng Klepetan vẫn quay trở lại với Malena. Sau vài tháng xa cách, Malena tưởng chừng đã mất đi tình yêu lại có lại, càng phụ thuộc nhiều hơn vào Klepetan. Chúng không thể tách rời và sớm có một đàn con mới. Thời gian trôi qua rất nhanh, lại đến ngày chia tay. Nhưng lần này, Klepetan không bay cùng đàn và con về phương Nam, mà nó chờ mãi khi mùa đông cận kề. Khi không thể kiềm chế bản năng cơ thể được nữa, Klepetan mới một mình lên đường bay về phương Nam. Trong đàn cò trắng, Klepetan luôn là con cuối cùng rời đi vào mùa đông và là con đầu tiên trở về vào mùa xuân. Vì cuộc gặp gỡ ngắn ngủi này, mỗi năm nó phải bay đi bay về hơn 16.000 km. Chúng cứ trải qua những ngày tháng như vậy hơn 16 năm. Nhưng sau lần di cư thứ 17, Klepetan đáng lẽ phải trở về vào tháng 3, lại không thấy đâu. Ông lão lo lắng cho sự an toàn của Klepetan, nên đã tìm hiểu về lộ trình của chim di cư. Ông lão tìm thấy Klepetan cần phải đi qua Lebanon, và có rất nhiều thợ săn chim ở đó. Gần 2 triệu con chim di cư đã biến mất tại đây mỗi năm.
Ông lão không biết cách truy cập internet nên đã làm một cây bút từ chiếc lông của Klepetan, dựa trên câu chuyện của Klepetan và Malena, viết thư cho tổng thống Lebanon và hy vọng sẽ ngăn chặn được nạn săn bắn trộm. Bức thư nhanh chóng thu hút sự chú ý trên toàn thế giới. Tổng thống Lebanon sau khi biết tin đã ban bố lệnh cấm săn bắn chim ở nước này, bày tỏ thái độ con người và động vật nên chung sống hòa bình. Nhưng dù vậy, Klepetan vẫn chưa quay trở lại. Câu chuyện về Klepetan đã chạm đến trái tim của rất nhiều người. Người ta dựng camera ngay cạnh tổ của Malena để phát trực tiếp cho mọi người theo dõi, cùng cầu nguyện cho Klepetan bình an trở về. Khi đợt chim di cư kết thúc, Malena cô đơn nhìn chăm chăm chờ đợi Klepetan. Mọi người bắt đầu khóc. Ngay khi mọi người nghĩ Klepetan sẽ không quay về nữa, thì trong ống kính xuất hiện bóng dáng quen thuộc. Klepetan đã quay trở lại. Nó trở về cùng vết máu. Thì ra, Klepetan đã rất cố gắng để trở về bên Malena. Nhìn thấy trên màn hình, Klepetan và Malena đã được đoàn tụ. Các cặp tình nhân trên quảng trường bắt đầu ôm nhau và thề rằng sẽ bên nhau mãi mãi. Năm 2019, Klepetan qua đời vì quá già. Nó và Malena đã có với nhau 66 đứa con. Malena vẫn nhìn về xa xăm mỗi ngày chờ Klepetan trở về. Klepetan đã mất 20 năm để chứng minh vì tình yêu có thể nhảy vào nước sôi lửa bỏng mà không chút do dự. Mèo thực sự có thể nhìn thấy những thứ mà con người không thể nhìn thấy. Một cư dân mạng ở nước ngoài đã chụp được chú mèo đột nhiên có hành động này sau khi chú chó cùng nó lớn lên qua đời được vài tiếng. Cư dân mạng cảm động trước hành động này, muốn an ủi chủ nhân của chúng, liền lấy đó làm cảm hứng để bắt đầu sáng tác phim hoạt hình. Sao bạn lại bay lên rồi? Tôi đi trước một bước, chúng ta rồi sẽ gặp nhau ở một thế giới khác.